Hãy cùng tôi bắt đầu đồ uống trà xanh bạc hà trái cây. Trà xanh 100ml, 2ml đường, 20ml siro bạc hà, tổng định lượng là 40ml. Rót, khuấy, trang trí. Vì màu đồ uống này là màu xanh, tôi quyết định chọn tất cả trái cây màu xanh. Táo, thank you.